Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Review 5 phút Pro. Nối tiếp tập trước, sau khi tiễn ba cô gái rời đi, Tần Mục ngước nhìn hoa lê vàng nở rộ đầy cây mà lòng tràn đầy hy vọng. Mùa xuân cuối cùng cũng tới, thiếu niên thầm nghĩ, đợi tới khi lương thực vụ đầu chín, năm thiên tai cũng sẽ qua đi. Hắn sửa sang lại đầu óc vì ở nhà chỉ có mỗi con long kỳ lân béo ú nên hắn định ra ngoài ăn sáng, nhưng vừa bước ra khỏi sân, bà Sơn Tế Tửu đã khoác áo hớt há hớt hải chạy tới. Ông cất giọng lớn tiếng: "Ta vừa nhìn thấy công chúa và hai cung nữ xách đèn lồng xuống núi, lẽ nào là xác từ nhà của ngươi?" Phải biết rằng bá Sơn là ông thần buôn chuyện, kẻ hủy diệt danh tiếng. Mỗi tin đồn về quan chức lẫn các chuyện thâm cung bí sử trong hoàng thất đều do cái mỏ hỗn của bá Sơn đồn ra. Sợ chuyên ngủ chung phòng bị lộ sẽ chuốc lấy họa diệt thân từ hoàng đế. Tần Mục lập tức mặt không biến sắc, hắn đánh trống lảng nói: "Không phải việc như vậy đâu, sư huynh đừng nói linh tinh. Sư huynh tìm tới ta lẽ nào là vì việc của ban công thố, ăn sáng chưa vậy?" Bá Sơn đưa mấy túi giấy dầu đựng vị bánh bao, thịt dị thú hấp, nước tương, hành trẻ và rau dưa muối cho hắn rồi than thở: "Vừa ăn ở dưới núi rồi, ta biết ngươi vừa từ hoàng cung về mệt mỏi nên mang đồ ăn tới. Hoàng đế thật buồn xỉn, kêu ngươi đi trị bệnh mà không cho ngươi ăn ngon. Đúng rồi, thận tạng lục hợp của ban công thổ đã đột phá được quá nửa rồi đấy." Tần Mục dừng đũa kinh ngạc: "Sao nhanh vậy?" Bá Sơn bốc cọng rau muối cho vào miệng nhai nhồm nhoàm rồi nói tiếp: "Tiểu tử này rất đáng ngờ, lục hợp điện là nơi truyền thụ đột phá lục hợp. Hoàng pháp sư Thái nói hắn ta tăng cảnh giới quá nhanh, căn bản không cần chỉ dạy. 3 ngày trước hắn chỉ mới viên mãn ngũ diệu, hôm nay đã đột phá được một nửa, 2 ngày nữa là có thể thành cao thủ lục hợp." "Đúng rồi, tu vi của ngươi hiện tại đạt tới mức nào?" Tần Mục vừa nhai thịt vừa đáp: "Cảnh giới ngũ diệu cơ bản đã viên mãn rồi, chỉ có điều vẫn chưa có manh mối gì về cảnh giới lục hợp." Bà Sơn mắt sáng lấp lánh: "Vậy thì ngươi nên tới lục hợp điện nghe Hoàng pháp sư Thái giảng. Ta muốn xem ngươi và ban công thố ai mạnh hơn ai." Tần Mục thản nhiên: "Ta thấy không cần phải làm vậy, ta bá thể." Bá Sơn liền cười cắt lời: biết rồi, ngươi là bá thể." Mũi ngẩng lên trời, vênh váo ngạo mạn: "Ta sai Thẩm Vạn Vân thăm dò hắn ta. Vạn Vân đánh với hắn được 2 chiêu đã thua rồi." Tần Mục khựng lại với vẻ nghiêm trọng: "2 chiêu? Sư huynh, ngươi chắc chắn rằng hắn chỉ dùng 2 chiêu đã đánh bại được Thẩm Vạn Vân?" Thấy Tần Mục kinh ngạc vì Thẩm Vạn Vân vốn là nhân vật kiệt xuất, chỉ kém Phật tử đôi chút, Bá Sơn gật đầu khẳng định. Tần Mục lau miệng mỉm cười: "Thú vị đấy, Võ Khả Hãn, người cứ dụ dỗ ta tới lục hợp điện gặp tên ban công thố đó, rốt cuộc ngươi có ý đồ gì?" Bá Sơn thản nhiên thừa nhận: "Ta muốn ngươi đi thăm dò thực lực của hắn ta, ta nghi ngờ hắn bị ma nhập, hơn nữa, lẽ nào bá thể sợ rồi ư?" Tần Mục sực nhớ tới lời đồ tể từng cảnh báo ở Lâu Lan Hoàng Kim Cung thì liền thốt lên: "Ý ngươi là?" Bá Sơn gật đầu: "Ta nghi ngờ ban công thố không còn là chính mình nữa, mà là lão quái vật đáng sợ sống hàng vạn năm chuyển thế 19 kiếp. Hắn cũng là kẻ địch của sư phụ Thiên Đao, chính vì hắn mà sư phụ phải vứt bỏ cả tên thật." Bá Sơn giải thích thêm rằng ban công thố là con trai Khả Hãn Man địch quốc, nếu không nắm chắc thực lực thì không dám ra tay. Tần Mục đứng dậy chuẩn bị đi, nhưng rồi lại lúng túng gãi đầu hỏi một câu đi vào lòng đất: "Sư huynh, đại điện nào là lục hợp điện?" Bá Sơn suýt chút nữa thì thổ huyết: "Ngươi tới Thái học viện đã gần 1 năm, tới nơi nào là lục hợp điện cũng không biết." Tần Mục gãi tai xấu hổ: "Tới Thái học viện lâu vậy rồi, ta mới chỉ nghe giảng được một buổi." Trên đường đi sang lục hợp viện, Tần Mục nhân cơ hội ghé sát tai Bá Sơn rồi hỏi: "Sư huynh, ngươi nghe nói về Thiên Thánh giáo bao giờ chưa?" Bá Sơn nghe tới 2 chữ Thiên Thánh liền giật bắn mình, lập tức cắm đầu quay lưng bước đi thật nhanh vì sợ bị tên ma đầu này dụ dỗ gia nhập. Thấy bóng dáng sư huynh biến mất, Tần Mục hậm hực nói với theo: "Sớm muộn gì cũng bắt ngươi phải vào." Lát sau hắn bước vào lục hợp điện, không khí vô cùng trang nghiêm. Hoàng pháp sư Thái là người trong Phật môn, đức cao vọng trọng. Tiếng chuông vang lên, hơn 30 sĩ tử kéo vào đông đủ, trong đó có Thẩm Vạn Vân, Việt Thanh Hồng, Tư Vân Hương và cả ban công thố. Sư Thái bắt đầu bài giảng: lục hợp là gì? Thiên địa 4 phương chính là lục hợp, muốn đột phá cần xác định vị trí bức vách bằng phép toán lục hợp. Các trò đã ôn tập bài hôm qua chưa? Trong lúc sư Thái giảng về lục hợp toán kinh, Tư Vân Hương ngồi phía sau liền lấy ngón tay hích nhẹ Tần Mục rồi thì thầm: "Hôm qua ta nhìn thấy giáo chủ kéo 3 cô gái về phòng." Tần Mục lập tức chối phắt: "Đâu có." Tư Vân Hương thì thào tiếp: "Một người trong số đó là Thất công chúa." Tần Mục mặt đỏ phừng: "Thánh nữ, ngươi đừng vu khống làm hỏng thanh danh của ta, cho ta mượn lục hợp toán kinh của ngươi, ta lần đầu tới đây nên không có sách." Thấy hai người xì xầm, Hoàng pháp sư Thái gõ bàn quát lớn: "Thánh địa học đường sao lại nói chuyện riêng, hai trò đi ra ngoài, đứng ở góc tường." Bị phạt đứng ngoài đại điện, Tư Vân Hương đưa cuốn toán kinh cho hắn rồi mỉm cười trêu chọc: "Giáo chủ đam mê mỹ sắc, cẩn thận có kết cục giống như lệ giáo chủ." Tần Mục lật sách xem, dựa vào gợi ý của Đô Thiên Ma Vương về Thái Huyền toán kinh, hắn liền kết hợp hệ nhị phân, tứ tượng, ngũ hành và lục hợp lại với nhau. Hắn xòe 2 tay, vận chuyển nguyên khí tạo thành hình thái cực ngũ hành, tự động tính toán xoay chuyển liên tục. Tư Vân Hương kinh ngạc nhìn mô hình nguyên khí biến hóa liền reo lên: "Ngươi tính toán thế nào vậy? Có vẻ không giống với Hoàng pháp sư Thái dạy, mau để ta sao chép." Tần Mục vừa tính vừa giảng giải cho nàng: thái cực, tứ tượng, ngũ hành, lục hợp, bát quái vốn là công cụ tính toán mà thôi.
Nhờ phương pháp siêu việt này, Tần Mục chỉ mất chưa đầy 2 canh giờ để xác định chính xác vị trí thần tạng lục hợp ở đan điền. Hắn lập tức vận toàn bộ nguyên khí thâm hậu tấn công bức phách lục hợp. Tiếng nguyên khí va chạm vang lên cuồn cuộn như sóng biển giận dữ đập vào bờ. Hoàng pháp sư Thái và các sĩ tử trong điện nghe thấy âm thanh kinh hoàng liền giật mình chạy ra. Sư Thái hoảng hốt kêu lên: Thái học bác sĩ, nếu không tính toán chính xác vị trí của bức phách lục hợp đã vội vàng đột phá sẽ gặp nguy hiểm tính mạng đấy. Nhưng bà vừa dứt lời, trong người Tần Mục vang lên tiếng nổ rầm rầm như khai thiên lập địa. Ba vị trí linh đài, sáng cung, hoàng đình đồng loạt chấn động, bức vách vỡ tan, khí tức của hắn bùng nổ vượt bậc. Tần Mục đã chính thức đột phá thành công cảnh giới lục hợp. Đúng lúc đó, ban công tố ở trong điện cũng vừa hoàn thành đột phá, nhưng mọi sự chú ý của mọi người đều đang dồn dạch vào Tần Mục. Hoàng pháp sư Thái chắp tay thán phục: Thái học bác sĩ, hình như trò có bí pháp tính toán ra vị trí bức phách lục hợp nhanh hơn lục hợp toàn kinh của Bần Ni, không biết có thể truyền lại không? Tần Mục khiêm tốn cười đáp: Sư Thái khách sáo rồi, ta bản lĩnh kém cỏi không dám khoe khoang, sẵn sàng giao lưu với sư Thái và các sĩ tử. Sư Thái mừng rỡ mời hắn lên bục giảng bài. Tần Mục nhìn về phía ban công tố mỉm cười gạ hỏi: Ban công tố Vương Tử ở Thảo Nguyên cũng đã đột phá lục hợp trở thành thần thông, không biết có hứng thú nói về tâm đắc của ngươi không? Ban công tố lắc đầu từ chối: Thảo Nguyên man di, không dám khoe khoang. Tần giáo chủ mời. Sau khi nghe Tần Mục giảng dạy kỹ xảo tính toán tuyệt đỉnh, sư Thái vui mừng đề nghị: Thái học bác sĩ, có kỹ xảo tính toán này của ngươi, Bần Ni có thể biên soạn lại lục hợp toàn kinh rồi, không biết bác sĩ có đồng ý ký tên đồng sáng tác không? Tần Mục nghiêm túc đưa ra điều kiện: đây là việc thiện có lợi ngàn năm, ta rất vui mừng, tuy nhiên tên của ta cần ghi là Thiên Thánh giáo chủ Tần Mục. Sư Thái mặt xám xịt nhẩm bụng: hắn là ma giáo chủ, tên ta đứng cạnh hắn chẳng khác nào ta cũng theo ma đạo. Thiện tai, thiện tai. Tan học, Tần Mục tiến lại gần ban công tố rồi mỉm cười nói: học tập sao? Vừa hay chỗ ta cũng có một bộ đao pháp tương truyền là do Thiên Đao sáng lập, ngươi có muốn học bộ đao pháp này không? Ban công tố nhướng mày, vận dụng nhãn thuật thần thông nhắm thẳng vào hồn phách Tần Mục, tạo ra vô số tiếng quỷ khóc thần sầu trong tai hắn. Tần Mục vận tạo hóa thiên ma công, khóa chặt thần hồn để phòng thủ, đồng thời đặt tay lên chuôi đao mổ heo. Đao ý cuồng phong bùng nổ khiến giấy tờ trong điện bay phần phật, da mặt ban công tố bị áp lực đao phong thổi nhăn nhúm, tóc bị chém đứt rụng xuống. Đang lúc căng thẳng, Hoàng pháp sư Thái vội nhảy vào giữa ngắt đứt đao ý rồi lên tiếng nhắc nhở: đây là lục hợp điện, không phải nơi để đánh nhau. Ban công tố mỉm cười xoa dịu rồi bước ra ngoài lên tiếng: sư Thái nói rất đúng, Tần giáo chủ hôm khác sẽ lĩnh giáo thiên đao của ngươi. Tần Mục lập tức bám theo ngay ra cổng. Hắn vừa đi vừa nói: hà tất phải rơi ngày khác, đã tan học rồi mà, ra khỏi lục hợp điện, sư Thái sẽ không quản chúng ta nữa. Hai đại vu của Hoàng Kim Cung đi sau ban công tố xa sầm mặt mũi đe dọa: tại sao Tần giáo chủ lại nóng vội tới vậy? Nếu ngửa tay muốn đánh người, những tùy tùng như chúng ta lúc nào cũng sẵn sàng tỉ thí. Tần Mục bước đi chậm rãi, thản nhiên nói: ta từng tới Lâu Lan Hoàng Kim Cung, dùng một đỉnh thuốc làm tê liệt gần như toàn bộ đại vu, khiến vu vương sợ hãi tháo chạy. Hai người cũng bị ta làm tê liệt rồi phải không? Hoặc các ngươi từng bị ta đánh, có lẽ vì ta đánh bại quá nhiều người ở Hoàng Kim Cung nên không nhớ nổi hai vị. Trên con đường vàng tàn cuộc chất đống, ta mang hai thanh đao càn quét từ đệ tử ngoại viện tới nội viện, rồi lại càn quét đệ tử Vu Tôn, hạ gục không biết bao nhiêu vu sĩ đại vu, đánh cho võ sĩ đại vu của Hoàng Kim Cung khiếp sợ, không kẻ nào dám làm gì. Một gã đại vu tức tới mức biến hình đầu chim quát lớn: đó là vì ta không ở trong Hoàng Kim Cung, nếu ta ở đó, 10 kẻ như ngươi cũng sẽ bị ta thu dọn. Tần Mục vẫn thản nhiên bồi thêm một cú chốt hạ: sau đó ta cướp sạch bảo khố của Hoàng Kim Cung, bao nhiêu thiên tài địa bảo các ngươi tích lũy đều bị ta lấy hết, trộm không đi về tay không, cướp cũng có đạo, đạo lý này ta hiểu. Nghe tới đây, các sĩ tử Thái học viện đằng sau há hốc mồm. Vệ Dung đầu chợt nảy số reo lên: ta biết ai đánh bại đạo tử và Phật tử rồi, ý ngươi là lần đạo tử và Phật tử tới gây sự, Tần Mục đã đánh lui bọn họ. Hòa thượng Vân Khuyết gật gù: chả trách ta cứ thắc mắc vị cao thủ nào đánh lui Phật tử và đạo tử mà không để lại danh tính, hóa ra là Tần giáo chủ. Thẩm Vạn Vân bổ sung: ta nghe nói Phật tử cũng đã bị Tần giáo chủ hạ gục. Việt Thanh Hồng cũng thì thầm: đợt thái tử mưu phản, nghe nói Tần giáo chủ đã thống lĩnh cao thủ Thiên Ma giáo đánh tới thiên đàn ở Hoàng Thành và chính tay lấy mạng thái tử. Nghe học trò bàn tán sôi nổi, Hoàng pháp sư Thái trừng mắt nghiêm giọng dặn dò: các trò không thảo luận linh tinh, sau này tránh xa Tần giáo chủ một chút, dù sao hắn cũng là ma giáo chủ, đặc biệt là Vân Hương, trò và hắn quá thân thiết, nếu bị hắn lôi kéo vào ma giáo thì cả đời trò coi như xong. Từ Vân Hương ngoan ngoãn đáp: biết rồi, ta nhất định sẽ vứt bỏ hết mọi mối liên hệ với hắn. Đến đây thì cũng hết tập 100 Mục Thần Ký. Trận đụng độ giữa Tần Mục và ban công tố sẽ còn kéo theo những biến cố này lựa nào tiếp theo. Hãy tiếp tục theo dõi kênh Review 5 phút Pro ở các tập sau các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.